Nếu hỏi đâu là món ăn Việt Nam khiến thiên hạ bàn tán nhiều nhất, thì món thịt chó luôn nằm ở trong top đầu. Người khen thì bảo nó đậm đà mà ngon đến nao lòng, còn người chê thì nói nó man dợ và phản cảm. Trong khi đó, những vị khách phương Tây nghe đến thịt chó thì trố mắt, thậm chí sốc nặng và chạy mất dép. Vậy mà ở nhiều vùng quê, đặc biệt là miền Bắc, từng có một thời, mâm thịt chó là thứ không thể thiếu trong những cuộc nhậu, những ngày cuối tháng hay là những dịp giải đen. Thậm chí có cả câu, sống ở trên đời ăn miếng rồi chó, chết xuống âm phủ biết có hay không. Câu chuyện thú vị nằm ở chỗ, tại sao tổ tiên ta lại nghĩ ra việc ăn thịt chó? Nó có phải món ăn bản địa của người Việt, hay là vốn du nhập từ một nơi khác rồi lại được biến tấu thành một món ăn sở thích của người Việt Nam ngày xưa? Đầu tiên phải nhìn vào vai trò của con chó trong đời sống truyền thống. Chó là loài vật đã được người Việt thuần hóa từ ngày xưa, song hành cùng với người nông dân trên đồng ruộng, từ việc giữ nhà, trông trâu bò, đuổi chuột phá lúa, cho đến việc đi săn ở trong rừng. Người Việt còn đặt chó ở vị trí trang trọng. Nó là một trong 12 con giáp được đưa vào hệ thống lịch pháp ở Á Đông, tức là được coi trọng không kém gì rồng, hổ hay là ngựa. Ở các làng quê Bắc Bộ, thậm chí còn có nơi dựng chó đá ở cổng đình hoặc đầu làng. Chó đá vừa để trấn yểm tà ma, vừa nhắc nhở người ta về sự trung thành và kiên nhẫn. Hình ảnh con chó trong đời sống tinh thần rất gần gũi, từ chuyện cổ tích cho đến những câu tục ngữ. Nói ngắn gọn, chó là người bạn thân của những người nông dân. Nhưng cũng chính vì gắn bó mật thiết như vậy nên khi thiếu thịt, thiếu đạm, chó lại trở thành nguồn bổ sung protein trong những lúc khó khăn. Điều này nghe qua có vẻ nghịch lý, nhưng thực ra lại rất thực tế. Trong một xã hội nông nghiệp nghèo đói, không có siêu thị, không có chuỗi thực phẩm công nghiệp như ngày nay, thì bất kỳ loài nào có thể ăn được đều được thử và giữ lại thành món ăn nếu ngon, và chó không phải là ngoại lệ. Vậy thì thịt chó từ đâu mà tới, hay chính người Việt Nam đã nghĩ ra món này? Đây là một câu hỏi thực sự rất thú vị. Nhiều người nghĩ rằng thịt chó là đặc sản riêng của Việt Nam, nhưng thực ra không hẳn là như vậy. Ở Đông Á và Đông Nam Á, việc ăn thịt chó từng khá phổ biến ở nhiều nơi. Nếu nhìn rộng ra toàn khu vực Đông Á, việc ăn thịt chó không chỉ có ở Việt Nam, mà thực ra từng phổ biến ở nhiều nền văn hóa khác. Tại Trung Quốc, sử sách ghi lại từ thời Tây Chu, tức là khoảng 1.000 năm trước công nguyên, chó không chỉ được nuôi để giữ nhà hay săn bắn, mà còn được dùng trong các nghi lễ quan trọng. Trong những buổi tế trời đất hay tế thần linh, vua chúa thường giết chó để làm vật hiến sinh, giống như một cách để thể hiện sự thành kính. Thậm chí trong các bữa tiệc của giới quý tộc, thịt chó cũng được xem là một món ngon, không kém gì thịt hươu, nai. Người Hán có câu, cẩu nhục thượng cam, tức là thịt chó ngon bậc nhất, cho thấy vị thế đặc biệt của món này trong ẩm thực cổ truyền. Đến thời Hán Đường, nhiều tài liệu còn mô tả tỉ mỉ cách nấu thịt chó với gia vị, thể hiện rõ ràng đây từng là món ăn khoái khẩu của tầng lớp trên. Sang bán đảo Triều Tiên, câu chuyện cũng tương tự. Ở nơi này, món canh thịt chó đã có từ hàng trăm năm trước. Đây không chỉ là món ăn bình thường mà còn gắn với quan niệm của y học cổ truyền Triều Tiên, ăn vào mùa hè, đặc biệt là trong những ngày tam phục, tức 3 ngày nóng nhất trong năm theo lịch âm, sẽ giúp con người cân bằng khí huyết, tăng cường sinh lực và sức chịu đựng. Người Triều Tiên tin rằng khi trời oi bức, cơ thể dễ suy kiệt, ăn canh thịt chó vừa bổ dưỡng vừa giúp giải nhiệt từ bên trong. Có giai thoại, canh thịt chó được coi như biểu tượng của sức khỏe và nam tính, gần giống như quan niệm ở Việt Nam rằng ăn thịt chó để mà giải đen. Ngay cả Nhật Bản, vốn nổi tiếng ngày nay là xứ sở yêu mèo, cưng chó, thì trong quá khứ cũng từng ăn thịt chó. Thời kỳ Edo, nhiều vùng nông thôn, người dân vẫn giết chó để lấy thịt. Tuy nhiên sau này, khi Mạc Phủ ban hành một đạo luật để cấm giết chó vì lý do tín ngưỡng, thói quen này đã dần biến mất. Đặc biệt là tướng quân Tokugawa Tsunayoshi, được mệnh danh là tướng quân của loài chó, đã nổi tiếng với sắc lệnh bảo vệ chó. Ông tin rằng giết hại loài vật trung thành này sẽ mang lại điểm xấu. Chính từ thời điểm ấy, người Nhật bắt đầu thay đổi quan điểm và dần thịt chó biến mất khỏi bàn ăn, để rồi đến ngày nay, Nhật Bản trở thành một trong những nước yêu chó nhất tại châu Á. Như vậy, nhìn ra khu vực, ta thấy thịt chó không phải là chuyện riêng của Việt Nam, mà là một tập tục có gốc rễ chung ở nhiều nền văn minh nông nghiệp Á Đông. Tuy nhiên, mỗi quốc gia lại có cách lý giải và số phận khác nhau. Trung Quốc coi là mỹ vị ở trong cung đình, Hàn Quốc gắn với niềm tin về sức khỏe, còn Nhật Bản thì bỏ hẳn vì lý do tín ngưỡng và những quy định. Và từ đó, thịt chó đã trở thành một tấm gương văn hóa, phản chiếu sự thay đổi trong cách con người nhìn nhận về động vật và đời sống tinh thần của chính mình. Còn ở Việt Nam, khảo cổ học từng phát hiện xương chó có vết chặt trong những di chỉ văn hóa Phùng Nguyên, Đông Dậu cách đây hàng nghìn năm.
Điều đó cho thấy tổ tiên ta từng giết chó để ăn từ thời xưa. Sau này khi văn hóa Trung Hoa du nhập, thói quen đó được củng cố, gắn thêm yếu tố tín ngưỡng và quan niệm giải hạn hay là giải đen. Vậy nên có thể nói, ăn thịt chó vừa mang tính bản địa, vừa chịu ảnh hưởng từ văn hóa Trung Hoa và khu vực. Nhưng tại sao người Việt ăn rồi lại thích và cứ ăn tiếp? Lý do đầu tiên hiển nhiên là thiếu thịt. Trong một xã hội nông nghiệp, thịt lợn, thịt bò, thịt gà không phải lúc nào cũng có. Chó thì lại dễ nuôi, ăn tạp và lớn nhanh. Khi cần một bữa ăn, người nông dân nghèo sẵn sàng thịt chó để đãi khách hoặc là làm cỗ. Thịt chó vừa nhiều nạc, vừa giàu dinh dưỡng, lại có thể chế biến đa dạng thành rất nhiều món khác nhau. Nhưng lý do khiến thịt chó gắn bó bền chặt với người Việt không chỉ nằm ở việc đói ăn hay là giàu đạm, mà thú vị hơn chính là yếu tố tín ngưỡng và niềm tin. Người Việt vốn sống trong một xã hội nông nghiệp, coi trọng sự cân bằng âm dương, may rủi. Vì thế ăn uống không chỉ để no bụng mà còn mang ý nghĩa xua đuổi những điểm xấu và cầu mong những điều tốt. Trong niềm tin dân gian, thịt chó được xem là một thứ bùa hộ mệnh, ăn được có khả năng trừ tà và giải hạn. Người ta vẫn thường nói rằng ăn chó để giải đen. Thực tế quan niệm này đã ăn sâu trong đời sống, đặc biệt vào những ngày cuối tháng âm lịch khi con người tin rằng mọi xui rủi, nợ nần, những điều không may đã chất chứa suốt cả tháng, thì việc ngồi bên nhau bên mâm thịt chó giống như một nghi lễ để rửa sạch vận xui, tiễn đi cái cũ để đón cái mới hanh thông. Không phải ngẫu nhiên mà các quán thịt chó từng một thời nở rộ ở Hà Nội và rất nhiều các tỉnh phía Bắc, nó đông nghịt khách, đặc biệt vào những ngày cuối tháng. Cảnh tượng quen thuộc là cánh đàn ông túm tụm bên mâm thịt chó, chén rượu thơm nồng, vừa ăn vừa cười nói rôm rả, tin rằng sau bữa ăn ấy, tháng mới sẽ có nhiều may mắn. Nhìn từ góc độ nhân học, đây là một dạng tín ngưỡng ẩm thực, tức là gắn bó món ăn với niềm tin tâm linh. Giống như người Trung Quốc tin rằng ăn mì trường thọ trong ngày sinh nhật sẽ sống lâu, hay người Nhật đôi khi có thói quen ăn cá sống đầu năm để cầu may, thì người Việt Nam tin rằng ăn thịt chó cuối tháng cũng là để giải đen. Nó không chỉ là chuyện ăn uống mà còn là một cách người ta đối diện với sự bất trắc của đời sống và tìm cảm giác an toàn thông qua một bữa nhậu. Điều đáng nói rằng thịt chó không chỉ có riêng ở Việt Nam, một số quốc gia châu Phi thì người ta cũng từng ăn thịt chó, và như đã nói, nhiều quốc gia Đông Á cũng ăn thịt chó. Nhưng bước sang thế kỷ 21, xu hướng toàn cầu là hạn chế hẳn hoặc là cấm. Trung Quốc đã ra lệnh cấm giết chó mèo để lấy thịt ở một số thành phố. Hàn Quốc, nơi từng tiêu thụ hàng trăm nghìn con chó mỗi năm, nay cũng giảm mạnh và chuẩn bị đi đến lệnh cấm. Nhật Bản đã bỏ tục ăn thịt chó từ hàng trăm năm trước. Người phương Tây thì gần như không chấp nhận, vì trong văn hóa của họ, chó là người bạn thân nhất của con người. Điều này dẫn đến nhiều tranh luận khi du khách nước ngoài đến Việt Nam và thấy quán thịt chó, họ thường sốc, thậm chí là phẫn nộ. Và không chỉ có vậy, bây giờ rất nhiều người trẻ Việt Nam cũng không có thói quen ấy. Tại Việt Nam, thái độ với thịt chó cũng thay đổi nhanh chóng. Ở miền Bắc thói quen này vẫn còn, nhưng giới trẻ ngày càng xa lánh. Ở miền Nam vốn đã ít ăn thì ngày nay lại càng hiếm hơn. Các thành phố lớn có chủ trương hạn chế, thậm chí là có những đề xuất cấm bán thịt chó ở nội đô để phù hợp với hình ảnh văn minh và thu hút khách du lịch. Cùng với sự bùng nổ của thú cưng, chó ngày nay được coi là thành viên trong gia đình nhiều hơn là thức ăn. Những bạn trẻ bây giờ coi chó như bạn, như con, sẵn sàng bỏ tiền triệu mua đồ chơi, mua thức ăn riêng cho chó. Chính điều đó khiến thịt chó ngày càng bị xem là lạc hậu và phản cảm. Tóm lại, ngày xưa, người Việt Nam ăn thịt chó vì đủ các lý do. Nào là khan hiếm thịt, nào là việc giải đen, nào là hiến tế, nào là thậm chí đôi khi chỉ là sở thích, chẳng thiếu cái gì, thích thì ăn. Nó vừa có gốc gác của người Việt, vừa chịu ảnh hưởng từ những nước lân cận. Ngày nay, thịt chó đã trở thành một phần gây tranh cãi. Với thế hệ cũ, nó vẫn là mỹ vị, là ký ức. Với thế hệ mới, đó là điều không phù hợp với thời đại. Có thể trong tương lai, thịt chó sẽ biến mất khỏi thành phố, chỉ còn tồn tại ở ký ức nông thôn hoặc trong sách vở nghiên cứu văn hóa. Nhưng chắc chắn, mỗi khi nhắc đến, nó vẫn là một câu chuyện thú vị, gây tranh cãi, phản ánh sự thay đổi của xã hội Việt Nam. Từ nông nghiệp nghèo khó sang một quốc gia hiện đại, nơi chó được coi là bạn, chứ không phải là bữa ăn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.